15 kỳ quan Trung Quốc đẹp đến không tin nổi, nhìn là muốn đi ngay. Có những vùng đất chỉ cần nhìn qua màn hình cũng khiến tim đập nhanh hơn một nhịp. Đó là nơi núi non dựng đứng, làng cổ nép mình bên sườn đá, thung lũng và hồ nước đẹp đến mức tưởng như không có thật. Trung Quốc chính là một bản đồ khổng lồ của những kỳ quan ẩn mình, nơi thiên nhiên, lịch sử và con người hòa vào nhau qua hàng nghìn năm. Và trong video này, hãy cùng Cõi Lạ TV bước vào hành trình khám phá những điểm đến đẹp, lạ và ngoạn mục bậc nhất. Làng Hoàng Lĩnh, Giang Tây. Làng Hoàng Lĩnh lưu giữ hơn 120 công trình kiến trúc kiểu Huy Châu có niên đại từ thời Minh và Thanh, nằm trên sườn núi dốc đứng. Những bức tường trắng và mái ngói đen xếp lớp từ trên cao xuống thấp như một chiếc quạt khổng lồ. Vào mùa thu, người dân địa phương có truyền thống phơi ớt, ngô và nông sản trên mái nhà, tạo nên những mảng màu rực rỡ có thể nhìn thấy từ rất xa. Nơi đây nổi bật với tập tục phơi sấy xếch kiêu đặc trưng của miền Bắc Giang Tây. Các công trình được di rời và trùng tu cẩn thận, vừa giữ nguyên tính lịch sử, vừa phục vụ lưu trú hiện đại với lối đi bộ thuận tiện. Du khách có thể thong thả dạo qua những con hẻm hẹp, các khoảng sân cổ kính và cảm nhận nhịp sống chậm rãi giữa núi rừng. Núi Tuyết Mai Lý, Vân Nam, Tây Tạng. Núi Tuyết Mai Lý nằm trên ranh giới giữa tỉnh Vân Nam và khu vực Tây Tạng, nơi ba con sông lớn là Kim Sa, Lan Thương và Nộ Giang chảy song song qua cùng một vùng. Đỉnh chính Kawa Gebo cao hơn 6.700 m, là ngọn núi cao nhất Vân Nam. Với người theo Phật giáo Tây Tạng, đây là một trong 8 ngọn núi linh thiêng nhất, nơi cư ngụ của một vị thần chiến binh. Cho đến nay, chưa ai từng chinh phục được đỉnh Kawa Gebo do địa hình cực kỳ nguy hiểm và những quy định tôn giáo nghiêm ngặt cấm leo núi. Mỗi năm, các tín đồ hành hương đều đến đây để đi vòng quanh chân núi, một hành trình có thể kéo dài nhiều tuần. Làng Dục Bang gần đó cũng nổi tiếng với truyền thống tâm linh sâu sắc. Người dân tin rằng đây là vùng đất thiêng được các vị thần bảo hộ, nơi linh hồn tổ tiên ngự trên những đỉnh núi cao và dõi theo con cháu của mình. Thung lũng Vọng Tiên, Giang Tây. Thung lũng Vọng Tiên, thuộc tỉnh Giang Tây, từng là một mỏ đá bị bỏ hoang trước khi được cải tạo thành khu danh thắng nổi tiếng. Các ngôi làng xây dựng những căn nhà bám vào vách đá dọc theo hẻm núi dựng đứng, tạo nên hệ thống lưu trú ngoạn mục với tầm nhìn thẳng ra thác nước và suối chảy bên dưới. Toàn bộ thung lũng rộng khoảng 6 km vuông, nổi bật với những thác nước tầng tầng, cầu treo và tuyến chèo bè dài hơn 3 km xuyên qua gành thác. Ở chân núi, những con phố cổ vẫn giữ nguyên kiến trúc truyền thống, trong khi các lối đi trên cao dẫn du khách đến những điểm ngắm cảnh bao quát toàn bộ hẻm núi. Khi đêm xuống, hệ thống chiếu sáng làm nổi bật các công trình treo lơ lửng trên vách đá, tạo nên khung cảnh huyền ảo. Mùa xuân và mùa thu có thời tiết dễ chịu, rất lý tưởng cho việc leo núi và chụp ảnh. Ẩm thực địa phương mang đậm hương vị Giang Tây, với mì, bánh mặn và nhiều món ăn được phục vụ ngay trong các nhà hàng treo leo trên vách đá. Núi Thiên Môn, Hồ Nam. Núi Thiên Môn, thuộc tỉnh Hồ Nam, vươn cao gần 1.500 m so với thành phố Trưng Gia Giới. Tuyến cáp treo chở khách trên núi dài nhất thế giới kéo dài hơn 7 km, đưa du khách lên cao hơn 1.200 m chỉ trong khoảng 30 phút. Ở lưng chừng núi, động Thiên Môn hiện ra như một vòm đá tự nhiên khổng lồ cao hơn 130 m, có thể tiếp cận bằng 999 bậc thang, thường được gọi là con đường lên thiên giới. Những lối đi bằng kính treo sát vách đá mở ra tầm nhìn xuyên thấu xuống vực sâu hàng nghìn mét bên dưới. Với những ai không thích leo bộ, con đường uốn lượn với 99 khúc cua gắt sẽ đưa xe buýt lên thẳng cửa động. Sương mù thường tràn qua vòm đá, tạo nên khung cảnh mờ ảo như chốn tiên cảnh. Núi Thiên Môn chinh phục du khách bằng những vách đá dựng đứng, rừng cây uốn lượn và khung cảnh mây trời hùng vĩ. Cửu Trại Câu, Tứ Xuyên. Cửu Trại Câu, thuộc tỉnh Tứ Xuyên, được UNESCO công nhận là di sản thế giới nhờ cảnh quan karst đặc biệt và hệ sinh thái đa dạng. Thung lũng hình chữ Y này sở hữu hơn 100 hồ nước trên núi cao, được nuôi dưỡng bởi nguồn nước giàu canxi, tạo nên những gam màu xanh ngọc, xanh lục và xanh lam rực rỡ đến khó tin. Những mặt hồ phẳng lặng phản chiếu rừng cây, thác nước và bầu trời, mang lại cảm giác như đang bước vào một thế giới cổ tích giữa lòng núi non Trung Hoa. Nước trong vắt đến mức ở nhiều nơi có thể nhìn thấy xuống độ sâu hơn 30 mét. Những thác nước nhiều tầng nối tiếp nhau đổ xuống giữa các hồ, trong đó thác Nặc Nhật Lãng trải rộng gần 300 mét, tạo nên âm thanh và khung cảnh hùng vĩ. Bao quanh các dòng nước là những khu rừng nguyên sinh cổ thụ, nơi sinh sống của gấu trúc khổng lồ và nhiều loài động vật quý hiếm khác. Ngày xưa, có 9 ngôi làng của người Tây Tạng nằm rải rác trong khu vực, vì thế nơi đây được gọi là thung lũng Cửu Trại. Người dân địa phương tin rằng vùng đất này từng là nơi các nhà sư cổ đại ẩn tu,
sống tách biệt với thế giới bên ngoài để tìm kiếm nguồn năng lượng tâm linh từ thiên nhiên. Cho đến ngày nay, họ vẫn gìn giữ những phong tục riêng biệt, từ nghi lễ cầu nguyện, ẩm thực truyền thống như trà bơ bò Iác, cho đến các sản phẩm thủ công gắn chặt với núi rừng và đất đai. Núi Thái Sơn, Sơn Đông. Núi Thái Sơn, thuộc tỉnh Sơn Đông, được tôn vinh là ngọn núi đứng đầu trong ngũ nhạc của Trung Quốc nhờ ý nghĩa văn hóa và tâm linh đặc biệt. Suốt hơn 2.000 năm, các hoàng đế đã đến đây cử hành nghi lễ tế trời đất, cầu mong quốc thái dân an và triều đại hưng thịnh. Tương truyền rằng Tần Thủy Hoàng từng đích thân vượt qua làn sương mù dày đặc để leo lên Thái Sơn, thực hiện nghi lễ quan trọng bậc nhất của đế quốc. Đỉnh chính cao hơn 1.500 m, vươn lên đột ngột giữa vùng đồng bằng rộng lớn xung quanh. Hơn 7.000 bậc đá dẫn lối lên đỉnh, đi qua đền miếu cổ, cổng đá và vô số bia khắc ghi dấu ấn lịch sử. Cảnh mặt trời mọc trên đỉnh núi là khoảnh khắc nổi tiếng, thu hút dòng người lên núi từ trong đêm. Những cây thông cổ bám chặt vào vách đá, còn các tấm bia đá lặng lẽ kể lại những lần viếng thăm của các bậc đế vương. Trong văn hóa Trung Hoa, Thái Sơn tượng trưng cho sự sinh sôi và tái sinh, và người ta tin rằng bất kỳ ai thành tâm hành hương đến đây đều sẽ đón nhận may mắn và phúc lành. Ruộng bậc thang Nguyên Hà, Giang Tây. Ruộng bậc thang Nguyên Hà thuộc tỉnh Giang Tây, trải rộng trên diện tích khoảng 50 km², men theo các sườn đồi ở độ cao từ 200 đến hơn 1.400 m. Qua hơn 1.000 năm, người nông dân đã kiên trì tạo nên hàng trăm lớp ruộng bậc thang để trồng lúa trên những sườn dốc hiểm trở. Vào mùa xuân, nước được dẫn đầy ruộng, biến cả vùng thành những tấm gương khổng lồ phản chiếu mây trời. Mùa thu mang đến sắc vàng rực rỡ của lúa chín, còn mùa đông đôi khi phủ một lớp tuyết mỏng lên những thửa ruộng cao. Nơi đây được xếp vào danh sách những khung cảnh nông thôn được chụp ảnh nhiều nhất Trung Quốc, những lối đi nhỏ uốn lượn giữa các tầng ruộng, băng qua các bản làng của người Dao sinh sống lâu đời. Những ngày trời quang từ tháng 4 đến tháng 6 là thời điểm lý tưởng nhất để chiêm ngưỡng vẻ đẹp lung linh của những thửa ruộng đầy nước. Dãy núi Lương Sơn, Tứ Xuyên. Dãy núi Lương Sơn là một vùng rộng lớn, nơi cộng đồng người Di sinh sống tập trung đông nhất Trung Quốc, với dân số hơn 2.800.000 người. Địa hình hiểm trở chiếm hơn 90% diện tích, với những đỉnh núi cao và thung lũng sâu tạo nên các cộng đồng gần như biệt lập. Văn hóa truyền thống của người Di nổi bật với lễ hội đuốc rực lửa và trang phục mang hoa văn đặc trưng. Toàn bộ khu vực trải dài khoảng 60.000 km², nằm ở rìa cao nguyên Thanh Tạng. Các con sông xẻ sâu vào núi tạo thành những hẻm vực ngoạn mục, còn rừng rậm là nơi trú ngụ của nhiều loài động thực vật đa dạng. Những năm gần đây, hạ tầng giao thông được cải thiện, kết nối các ngôi làng hẻo lánh từng chỉ có thể tiếp cận bằng đường bộ hoặc ngựa thổ. Du khách đến đây có cơ hội trải nghiệm lòng hiếu khách chân thật của người Di tại những khu vực đã mở cửa cho du lịch. Núi Trường Bạch, Cát Lâm. Núi Trường Bạch là một ngọn núi lửa ngủ yên, nằm trên đường biên giới giữa Trung Quốc và Triều Tiên. Đỉnh chính cao hơn 2.700 m, là điểm cao nhất ở vùng Đông Bắc Trung Quốc. Đây được xem là cái nôi của người Mãn Châu và là một ngọn núi linh thiêng gắn liền với nguồn nước thánh. Hồ Thiên Trì trên núi Trường Bạch được hình thành sau một vụ phun trào núi lửa, hiện là hồ miệng núi lửa lớn nhất Trung Quốc. Từ hồ này, nước chảy ra nuôi dưỡng 3 con sông lớn là Tùng Hoa, Đồ Môn và Áp Lục. Điều bí ẩn của Thiên Trì nằm ở chỗ hồ không có dòng nước chảy vào, chỉ có dòng chảy ra, nhưng mực nước quanh năm vẫn ổn định và chưa từng cạn kiệt. Từ xa xưa, những truyền thuyết về quái vật hồ Thiên Trì đã được lưu truyền, càng làm tăng thêm vẻ huyền bí cho nơi này. Vùng Đan Ba, Tứ Xuyên. Vùng Đan Ba lấy trung tâm là khu Gia Nhung, nơi sinh sống của cộng đồng người Tây Tạng nổi tiếng với những tháp canh bằng đá độc đáo và được mệnh danh là một trong 6 vùng nông thôn đẹp nhất Trung Quốc. Khu vực này nằm trên địa hình gồ ghề ở rìa cao nguyên Thanh Tạng, những tháp đá nhiều mặt, có tháp cao hơn 30 m và tuổi đời lên tới cả nghìn năm, từng được dùng cho mục đích phòng thủ và lưu trữ. Các ngôi làng như Gia Cư và Sư Ba Oa tập trung hàng trăm ngôi nhà đá truyền thống trên những sườn núi đón nắng. Người Hồng Dao và nhiều dân tộc thiểu số khác góp phần tạo nên chiều sâu văn hóa với lễ hội rực rỡ và trang phục đặc trưng. Nơi đây còn được gọi là con hẻm của cái đẹp, bởi người ta tin rằng các cô gái dù không trang điểm cầu kỳ hay khoác lên mình y phục xa hoa vẫn toát lên vẻ đẹp tự nhiên. Người dân Đan Ba nổi tiếng hiền hòa, chân thành và luôn chào đón mọi vị khách đến thăm quê hương của họ. Núi Thiên Thai, Chiết Giang. Núi Thiên Thai được xem là cái nôi của phái Thiên Thai trong Phật giáo Trung Hoa.
đỉnh chính cao hơn 1.100 m so với mực nước biển. Khu vực này nổi bật với thác nước, hẻm núi đá granite và các quần thể chùa chiền cổ kính. Từ xa xưa, dãy núi Thiên Thai đã được coi là vùng đất linh thiêng. Trong thời cổ đại, nơi đây từng gắn liền với đạo giáo và nhiều bậc đạo sĩ nổi tiếng đã tu hành tại đây cho đến thế kỷ 11 và 12. Ngày nay, Thiên Thai được biết đến nhiều hơn với vai trò trung tâm Phật giáo. Tương truyền rằng cộng đồng Phật giáo đầu tiên đã hình thành tại đây vào khoảng những năm 238 đến 251. Danh tiếng thực sự của núi Thiên Thai bắt đầu vào năm 576, khi Cao Tăng Chí Khải chọn nơi này làm chốn tu hành. Chùa Quốc Thanh, được xây dựng vào năm 598, là tổ đình quan trọng nhất, từng có ảnh hưởng sâu rộng đến sự hình thành của tông phái Tendai tại Nhật Bản. Ngôi chùa sở hữu hơn 600 gian phòng, vẫn giữ bố cục nguyên bản từ thời Tùy, xen kẽ với một số phần được bổ sung về sau. Phượng Hoàng Cổ Trấn, Hồ Nam. Phượng Hoàng Cổ Trấn, cái tên có nghĩa là chim Phượng Hoàng, có lịch sử hơn 1.300 năm. Thị trấn được hình thành từ thời Tây Tấn và dần trở thành trung tâm văn hóa, thương mại quan trọng của khu vực. Những ngôi nhà sàn bằng gỗ vươn ra trên mặt nước, chống đỡ bằng các cột đá để tránh lũ, tạo nên cảnh quan đặc trưng. Người Miêu và người Thổ Gia chiếm phần lớn dân số, cùng sinh sống hòa thuận với người Hán trên những con phố cổ. Khu trung tâm rộng khoảng 4 km vuông, với đường lát đá cuội, cầu mái che và những con hẻm uốn lượn. Khi đêm xuống, đèn lồng đỏ thắp sáng dọc theo các ngôi nhà, phản chiếu lung linh trên mặt sông phẳng lặng. Dạo bước buổi tối, du khách dễ dàng bắt gặp các sản phẩm thủ công địa phương như vải dệt tay, trang sức bạc, chạm khắc gỗ tinh xảo, và không thể bỏ qua những món ăn đặc trưng như cá cay của người Miêu, rượu gạo hay canh cá chua của người Thổ Gia. Lang Sơn, Hồ Nam. Theo truyền thuyết, vua Thuấn, một vị quân vương thời cổ đại Trung Hoa, đã đặt tên cho ngọn núi này là Lang Sơn, mang ý nghĩa núi đẹp. Lang Sơn được công nhận là một trong những khu vực tiêu biểu nhất của địa mạo Đan Hà, với những vách đá và cột đá sa thạch đỏ đặc trưng. Các đỉnh núi vươn cao đột ngột, tạo thành những lối đi hẹp và những cây cầu đá tự nhiên. Sông phù thủy cắt ngang khu vực, hình thành các hẻm núi sâu và thác nước trắng xóa. Hệ thống đường mòn và lối đi bằng gỗ giúp du khách tiếp cận các điểm ngắm cảnh một cách an toàn. Thảm thực vật bao phủ sườn núi thấp, tạo nên sự tương phản rõ nét với những khối đá đỏ trơ trọi phía trên. Vào những ngày trời quang, sắc màu của Lang Sơn thay đổi liên tục từ bình minh đến hoàng hôn, mang lại khung cảnh vô cùng ấn tượng. Hoa Sơn, Thiểm Tây. Hoa Sơn sở hữu hơn 99 đỉnh đá nhọn sắc, được bao phủ bởi những rừng thông cổ thụ, tạo nên ấn tượng hùng vĩ ngay từ cái nhìn đầu tiên. Trên đỉnh cao nhất, một tượng Phật bằng đồng lớn sừng sững giữa trời, nổi bật giữa không gian bao la. Những con đường đá men theo sườn núi dẫn lối qua vách đá dựng đứng, mở ra hành trình vừa thách thức vừa choáng ngợp, nơi thiên nhiên và tâm linh hòa quyện trong từng bước chân. Những con đường mòn đưa du khách băng qua các tảng đá lớn phủ đầy rêu xanh và những khu rừng thông cổ thụ lâu đời. Trên sườn núi rải rác hàng chục ngôi chùa Phật giáo cổ kính, với mái cong nhuốm màu thời gian, tường gạch phong hóa và những bậc đá đã được mài nhẵn bởi dấu chân hành hương suốt hàng trăm năm. Khi sương sớm tràn về, các đỉnh núi nhọn dần hiện ra giữa biển mây bồng bềnh, mang đến cảm giác yên bình và tĩnh tại hiếm có. Dọc theo lối đi, nhiều cây thông cổ có thân xoắn vặn, dễ trồi lên bám chặt vào các khe đá, tạo nên những hình dáng tự nhiên vừa kỳ lạ vừa ấn tượng. Hành trình của chúng ta đến đây là tạm khép lại, nhưng những vùng đất kỳ vĩ ấy vẫn còn ở đó, lặng lẽ chờ được khám phá. Còn bạn, đâu là nơi khiến bạn muốn xách ba lô lên ngay lúc này? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like để ủng hộ video này. Hãy đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ những chuyến đi tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!